Và một món cũng rất phổ biến trong các cái loại thức ăn đường phố ở Tokyo, Nhật Bản, đó là món lòng bò. Món này thực ra Việt Nam mình cũng có, nhưng mà thường thì là có vẻ như là không ăn trên đường phố như ở đây. Và món này ăn với một cốc bia của Nhật này rất là tuyệt vời, là một món nhậu rất là hoàn hảo cùng với bia. Và bây giờ sẽ thử ăn xem là mùi vị của nó ra sao. Cái hương vị ban đầu khi ngửi thì đương nhiên là có cái mùi của nội tạng, nhưng mà hy vọng là ăn là sẽ không còn mùi và sẽ ngon hơn. Quả thực như vậy, ăn rất là vừa miệng, rất là ngon. Mà họ làm có vẻ rất là sạch sẽ. Các bạn ăn thì không có mùi vị gì hết. Vị rất là bùi của thịt. Nếu mà không biết thì chắc đây là thịt chứ không phải là lòng bò. Và đương nhiên là kèm một ngụm bia Nhật Asahi là một sự kết hợp hoàn hảo. Bia Nhật cũng không tệ tí nào cả các bạn ạ. Nhất là vào mùa hè đang nóng nực ở Tokyo. Mấy hôm nay thì nhiệt độ toàn hơn 35 độ, hơn 30 độ, rất là nóng. Bia là một loại giải khát tuyệt vời. Và trong cái cửa hàng tên là Thiên An, rất nhỏ nhắn xinh xắn và được trang trí theo kiểu cách đặc trưng của Nhật, là một món mà thoạt đầu mình không nghĩ rằng là có thể tìm thấy ở Nhật. Các sản phẩm trong này họ bán là những sản phẩm mà có vẻ như là được tẩm đường, bao gồm rất nhiều chủng loại. Ở đây mình có thể nhận ra là có lươn, có một số loại gừng và một số loại sản phẩm khác là không nhận dạng ra được. Tuy nhiên có một món mà chúng ta sẽ xem ngay bây giờ, đó là món châu chấu tẩm đường. Đây này có châu chấu rất là xinh xắn mà mình vừa mua được từ cửa hàng này. Người Nhật rất là cẩn thận, rất tỉ mỉ, từ cách trang trí những cái nhỏ nhất, rất sạch sẽ và xinh xắn, đúng không ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ thử ăn món châu chấu của Nhật xem khác với châu chấu ở các nước khác như thế nào. Những chú châu chấu được tẩm đường có vẻ như là rất là đậm. Những chú châu chấu không quá to, và họ nấu làm sao mà chúng hầu như vẫn còn nguyên vẹn, còn cả cánh, còn cả chân, không bị rơi rụng ra. Mùi không tanh và cũng không thấy mùi đường, không thấy mùi gì cả, một cái mùi khá là trung tính. Có một chút mùi của sốt thôi, còn lại là không có cái mùi gì là đáng sợ hết. Rất là giòn, mịn, giòn, nhưng rất ngọt, không có một chút vị gì của sốt cả, mà hầu như chỉ toàn đường không, nhưng mà rất là giòn. Thực ra châu chấu cũng không phải là một món quá xa lạ, thậm chí với cả người Việt chúng ta, và cũng là một món đặc sản của nhiều quốc gia, và bây giờ nó vẫn là món đặc sản của người Nhật. Có điều là chúng ta ăn cả bằng mắt nữa, và nhiều khi nhìn những chú châu chấu như này không được xinh xắn, không được đẹp mắt lắm, do vậy mà chúng ta phải vượt qua một chút. Nhưng mà khi đã vượt qua được cái cảm giác ban đầu rồi thì ăn sẽ rất ngon. Ví dụ như món châu chấu tẩm đường ở Nhật này chẳng hạn, ăn rất ngon. Tuyệt vời. Các bạn có nghe thấy cái tiếng giòn của cái món ăn này không? Họ nấu rất là tài, thậm chí tẩm đường tẩm sốt nhưng mà vẫn rất là giòn. Thông thường người Nhật ăn món này với rượu sake hoặc là uống với bia, hoặc thậm chí đơn giản như mình có thể ăn không như này, như một loại snack cũng rất là ngon. Tuy nhiên cái điểm trừ duy nhất cho cái món này đó là quá ngọt, rất là ngọt nữa khác. Cảm giác như một món kẹo châu chấu thì đúng hơn, đúng phải gọi là kẹo châu chấu. Cũng là một cái thứ đặc sắc không ở đâu có, chỉ có ở Nhật thôi. Tại vì châu chấu ở các quốc gia khác thì họ nấu theo cái kiểu khác, họ xào xáo ăn như một loại thức ăn mặn, chứ không như ở Nhật là một cái loại snack ngọt hoàn toàn, không những ngọt mà còn rất ngọt nữa. Và nếu mà các bạn đến Nhật Bản mà các bạn không thử cái món này mà mình đang cầm trên tay này thì thật là một thiếu sót. Và đây chắc chắn là một món ăn đường phố nổi tiếng nhất ở Nhật Bản, đó là món mì ramen.
Ramen có rất nhiều loại nóng, loại lạnh. Và như các bạn biết thì người Nhật thì họ rất là lịch sự và tế nhị. Do vậy mà thức ăn đường phố là nếu mà các bạn đến một sạp hàng nào đó mua thức ăn thì các bạn phải ăn ngay tại cửa hàng đó. Và nếu các bạn ăn ngoài đường phố là đó một cái điều mà người Nhật người ta coi là không lịch sự. Do vậy mà nếu mà mua ở đâu thì ăn ở đó. Mà thực ra hiện nay là mình đang phá lệ, tại vì là vừa mua cái bát mì này ở một quán và ra chỗ khác ăn. Tuy nhiên do là người nước ngoài, chắc là người Nhật người ta cũng sẽ tha thứ cho tôi chứ không vấn đề gì hết. Và bây giờ chúng ta sẽ quay lại với món mì ramen rất nổi tiếng của Nhật Bản. Và đây là cái món mì mì lạnh có đá, các bạn thấy đây. Chung là món mì thì là một món mà rất nhiều dân tộc có và cũng rất được ưa chuộng bởi đại đa số mọi người. Tuy nhiên mì lạnh khi ăn cho đá vào thì cho đến thời điểm này mình chỉ biết ở Nhật thôi, không còn ở nước nào khác. Một món rất là thú vị và cũng độc đáo ở Nhật Bản này. Và mì ở đây thì trông rất giống mì tôm của mình. Có đá, có một chút rau là dưa chuột, và có cả một miếng táo nữa, các bạn thấy đây, miếng táo. Nói chung là những cái thành phần rất độc đáo trong một bát mì mà có lẽ là không ai nghĩ rằng những thứ này là lại hợp hoặc là một thành phần tạo nên một bát mì như thế này. Đây là một chút giam bông, một mẩu kim chi, một mẩu trứng và một lát cà chua. Và bây giờ ăn cái món ramen lạnh có đá này ở Nhật Bản này nó như thế nào. Chung là lần đầu tiên ramen thì cũng đã ăn nhiều, nhưng mà ramen ăn bằng đá, có đá thì đây là lần đầu tiên. Các bạn có thấy điều gì khác lạ trong cách ăn uống của loại người chân ngày hôm nay không? Đó là âm thanh phát ra rất là lớn, khác thường so với bình thường. Đó cũng bởi vì hiện nay mình đang ở Nhật. Mà các bạn biết là người Nhật khi mà ăn, ví dụ ăn món ăn này, ví dụ súp chẳng hạn, thì là phải phát ra âm thanh thật là to thì mới cho thấy rằng họ thích ăn món này, và cho người đầu bếp nấu món này rằng là họ đang rất thưởng thức món này, rất thích món này và món này rất là ngon. Do vậy khi đến Nhật ăn ấy thì các bạn phải ăn phát âm ra âm thanh thật to. Một điều mà ở rất nhiều quốc gia khác coi là một điều rất là bất lịch sự, nhưng ở Nhật thì khác. Nói chung nhìn chung thì ăn cũng không đến nỗi nào, nhưng mà nếu mà đánh giá điểm ấy thì chắc là đối với mình món này vừa đủ điểm mà đỗ thôi, khoảng 5 điểm. Thứ nhất là không hợp khẩu vị mình lắm. Thứ hai là đơn giản vì Việt Nam mình có quá nhiều món mì rất là ngon rồi, thế nên là có phần đánh giá hơi thiên vị một chút. Mì của Việt Nam mình ngon hơn rất là nhiều. Mà mì lạnh nữa thì là một cái điều mà chắc là phải ăn nhiều mới quen thì mới có thể thích được. Còn đâu ban đầu ăn thì có thể chưa thấy ngon lắm. Nhưng mà nếu các bạn đến Nhật Bản thì đừng quên thưởng thức cái món mì ramen này, mì nóng hay mì lạnh. Nói chung là một cái thứ mà không thể bỏ qua, món không thể bỏ qua được mỗi khi bạn đến Nhật. Đã cố hết sức húp thật to nhưng mà không thể. Nói chung là để húp to cũng không phải đơn giản, phải có nghệ thuật cả. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thưởng thức món tiếp theo. Và tiếp theo chúng ta sẽ vào một quán ăn đường phố nữa của Nhật để thưởng thức một món cũng không kém đặc sắc và độc đáo của Nhật Bản. Đây là món ăn mà mình rất là thích mỗi khi đến Nhật, phải ăn thật no, thật đẫy đi thôi. Đó là món tempura. Tempura thực ra là một món bột được chiên lên, và cái thức ăn để chiên đó gồm rất nhiều, ví dụ như các loại rau, các loại thịt rất là giòn, rất là ngon, rất là tươi, đặc sắc của Nhật và hương vị cũng tuyệt vời luôn. Thì chúng ta sẽ thưởng thức ngay bây giờ.
Chúng ta đang xem một đầu bếp Nhật làm một loại lươn. Loại lươn này có thể để dùng sushi và các món ăn khác của Nhật. Món ăn rất nổi tiếng và cũng rất ưa chuộng ở đây. Hải sản ở Nhật rất là nhiều và rất sẵn. Một món ăn với rất nhiều loại tempura khác nhau, nóng hổi, còn nóng hổi và bốc khói. Cái mùi rất là quyến rũ rồi, tuyệt vời. Và có thể nói đây là món ăn mình thích ăn nhất mỗi khi tới Nhật Bản. Ngon hơn cả sushi, ngon hơn cả ramen. Nói chung là món ăn rất là yêu thích. Và hôm nay mình đặt tempura tôm và một số loại rau ở đây có chủ yếu là cà tím và tempura cá. Và bây giờ cho các bạn xem cận cảnh các món ăn tempura rất đặc trưng của Nhật. Và tiện đây mình cũng giới thiệu cho các bạn một cái món ăn trưa đặc trưng của người Nhật nó sẽ như thế nào. Ngoài cái khẩu phần ăn này còn tempura và dưới đó là cơm bình thường, thì món này còn ăn kèm với thứ nhất là một loại salad muối. Đây có gừng muối và dưa chuột muối rất là nhỏ thôi, ăn thêm một cái gì đó, ăn thêm thôi. Và cái thứ hai nữa là cái súp miso. Miso là một loại súp rất đặc trưng của Nhật. Đây là có tảo biển, loại rau như rau mùi. Súp này là súp mà mình rất thích ăn, thơm và mùi rất là quyến rũ. Và đương nhiên một cái thức uống mà không thể không thưởng thức khi tới Nhật, sake. Nói chung là hôm nay là toàn bộ tất cả món ăn này là món ăn mà mình rất là yêu thích mỗi khi tới Nhật. Có thể ăn hàng ngày, có thể ăn một ngày 2 lần, bữa trưa bữa tối được. Tại vì đơn giản là rất dễ ăn và rất là ngon, cũng khá hợp khẩu vị với người Việt mình. Tại vì đây là cơm và các loại thức ăn được chiên lên. Và rượu sake là một loại rượu rất là nhẹ, uống rất là dễ, thơm nữa. Thế nên là các bạn có thể uống xong mà vẫn có thể đi làm việc và lao động bình thường, không sợ say. Wow, tuyệt vời. Và mỗi khi đi Nhật về bao giờ cũng phải làm vài chai sake về để uống dần. Tại vì đơn giản là rất là thơm, rất là ngon. Hương vị đặc biệt của Nhật, rất là quyến rũ. Tại bây giờ chúng ta sẽ thử ngay cái món tempura này nó như thế nào. Tại vì mình cũng khá là thích ăn rau, do vậy mà cũng đặt rất nhiều món tempura về rau. Không thể chê đâu được. Ở đây hầu như quán nào các bạn có thể tìm ra cái món tempura rất là ngon như thế này. Họ làm chất lượng rất đồng đều, rất là ngon, giòn và các sản phẩm họ làm rất là tươi. Nói chung là tuyệt vời. Mặc dù thật lòng mà nói mình không phải là một fan lớn của ẩm thực Nhật, tại vì là nhiều món thì là cũng không phải là dễ ăn lắm. Ví dụ món sushi chẳng hạn, ăn cá sống, bạn nào phải biết ăn thì mới ăn cảm thấy ngon được. Nhưng mà riêng cái món này thì phải khen hết lời, tại vì đơn giản nó hợp khẩu vị mình và rất là ngon. Đây cái từ các bạn có thấy một điều rất là đặc biệt, mà đây là một cái điều mình nhận ra sau mấy ngày ở Nhật, sau mấy ngày đi ăn ở Nhật thì chính xác hơn. Có vẻ những người Nhật họ ăn súp này không bằng thìa mà họ húp này. Tại vì vào ít nhất là phải 2-3 quán rồi, mỗi lần ăn súp đều phải gọi
thêm thìa. Có thể là người Nhật họ súp không cần thìa mà chỉ húp này thôi. Súp miso đậm đà rất là ngon. Bây giờ sẽ thử cái dưa muối này. Dưa muối họ cho cái phẩm gì đó màu đỏ và có ớt xung quanh, chắc là khá là cay. Đây là dưa chuột, không hề cay chút nào, nhưng rất là mặn, không chua lắm nhưng rất là mặn. Còn gừng xem sao, cũng rất là mặn. Nói chung những món này thì phải thiên vị rằng là các món muối của Việt Nam mình ăn ngon hơn rất là nhiều. Nhưng mà cái này ăn cũng không đến nỗi nào mà ăn vẫn được. Và có lẽ ăn những cái món này rất là hợp. Tempura, khoai lang, đúng món sở trường. Và sake. Cheers, một sự kết hợp tuyệt vời. Ở Nhật ăn cái gì cũng phải phát ra âm thanh to như vậy thì mới đầu bếp mới biết được rằng mình đang rất là thưởng thức cái món ăn này. Các bạn thấy là đúng vậy, đã đủ to chưa? Để đầu bếp họ thấy rằng là mình đang rất thích món ăn này. Chúng ta đang đến thăm khu phố ẩm thực khá nổi tiếng ở gần chợ cá Fugi, là một chợ cá rất là to và nổi tiếng ở thủ đô Tokyo. Ở đây cũng rất nhiều các loại thức ăn đường phố đặc trưng nhất của Nhật. Cửa này bán rất nhiều loại xôi. Và các bạn thấy cái hàng người ta chờ để được đến lượt mua. Không chỉ có hàng đó, và tất cả những cái quán ăn đường phố bên cạnh ở đây đều đông. Đây con phố này nườm nượp người rất là đông đúc. Và bây giờ mới chỉ là tầm buổi trưa của ngày thứ Sáu. Cái bánh đó có vẻ như một loại bánh phồng tôm của Việt Nam mình, nhưng mà được làm bằng hương vị mực. Và bây giờ đây là cái quán bán cái loại bánh đó, các bạn thấy xung quanh đây là người đứng rất là đông để chờ vào. Bây giờ mình sẽ vào ăn để thử xem cái món này nó như thế nào, có ngon bằng cái phồng tôm của Việt Nam không. Các bạn thấy rất vất vả, hàng rất là dài để có thể để vào được để mua một cái bánh phồng tôm. Chính xác hơn phải là bánh phồng mực. Đây là toàn bộ cái hàng mọi người đang chờ để vào mua cái bánh phồng mực này. Và sau khi đã vượt qua một cái hàng rất là dài rồi thì mới đến ở cái máy tự động này để mua. Và đây chỉ bánh phồng mực, hoặc là chính xác hơn là phải là bánh phồng bạch tuộc. Và sau một thời gian rất là dài chờ đợi thì mới có được. Cái này họ làm bằng bánh này họ làm bằng bột, và bên trong là một con mực thật. Họ cho vào một cái máy như các bạn thấy, họ ép để ra cái này cho một chút bột và để ra cái thành phẩm như thế này. Bây giờ sẽ thưởng thức xem là nó mùi vị nó ra sao. Cũng giòn và rất ngon, ăn giống như cái bánh phồng tôm của mình đấy. Và ở đây còn có thêm một món mực tươi, mực khô nữa.
Mực được ép nhỏ giòn. Rất ngon. Và nói đến Nhật Bản thì đương nhiên không thể bỏ qua món sushi được. Sushi đương nhiên là cái món nổi tiếng nhất ở đây. Và để thưởng thức cái món này trọn vẹn như một người bản xứ, như một người Nhật thực sự thì không chỗ nào tốt hơn là đến cái chợ Tsukiji này, là một cái chợ rất nổi tiếng về hải sản. Ở đây bán tất cả các loại hải sản dành cho cái món sushi này. Bây giờ chúng ta sẽ vào một cái quầy hàng ngồi ăn như người bản địa, như người Nhật để thưởng thức món sushi ở đây. Bạn cũng để xem là sushi ở chính đất nước sinh ra nó ở Nhật Bản khác với sushi ở các nước khác như thế nào. Và đây là toàn bộ đĩa sushi đặc trưng của Nhật, bao gồm rất nhiều loại khác nhau, từ cá hồi, tôm, cá thu, trứng cá, thịt nghiền, trứng. Và đây là một số loại mình chưa xác định là loại cá gì. Đây là loại đây là mực. Bây giờ sẽ thử xem sushi ở Nhật Bản khác với ở các nước khác như nào. Chắc chắn là một điều là sẽ ngon hơn, vì ở đây là nguyên bản hơn. Cá hồi người ta làm ở đây cũng rất là tuyệt vời. Khi bạn ăn vào mồm thì không có cảm giác tanh một chút nào hết. Ăn rất là bùi, thơm, ngậy. Và nếu không nói thì chắc là không biết là đang ăn cá, tại vì là không hề có bất kỳ một cái vị tanh nào của cá hết. Ăn rất là dễ chịu. Tuy nhiên cá thu thì nặng mùi hơn một chút, và khi ăn thì chắc chắn là sẽ cảm thấy một chút cái vị tanh của cá, vị đặc trưng của cá. Ngoài ra thì nói chung tất cả các loại cá đấy họ làm rất là kỹ lưỡng và ăn thì rất là vừa mồm, rất là ngon. Ở Nhật đây là một cái nghệ thuật, do vậy mà tất cả các đầu bếp đây họ đều nắm vững. Thế nên là khi khách vào để ăn thì mình có cảm giác là thưởng thức đúng cái món đặc trưng nhất của Nhật, cái món mà xuất xứ từ đây, quê hương của món này là đây. Cơm sushi họ làm rất là bùi và rất là ngon vừa miệng. Và các hàng sushi ở cái chợ này có một cái lợi thế rất lớn, đó là đây là một cái chợ người ta bán hải sản, bán cá, do vậy mà tất cả những cái loại hải sản này là rất còn tươi. Và các bạn khi bạn ăn, các bạn thưởng thức, các bạn có thể cảm nhận thấy điều đó, rất còn tươi. Và ăn đương nhiên là rất là tuyệt vời, rất là ngon, không có gì để chê hết. Và như thường lệ thì là mỗi món ăn ở đây các bạn sẽ được cho thêm một cái bát súp, tên là bát súp miso. Một cái đĩa sushi này ra ở đây thì có thể nói cao một chút so bên ngoài. Giá cái đĩa này là 2.000 yên. Tuy nhiên cái lợi thế như đã nói thì là ở đây là mọi cái đều rất là tươi, đáng đồng tiền bát gạo. Mochi, một đặc sản cũng rất nổi tiếng của Nhật Bản. Đấy, có rất nhiều hương vị, và mochi ở Nhật Bản đương nhiên được coi là loại mochi ngon nhất thế giới. Cũng là cái món mà không thể bỏ qua ở đây. Món mình đặt đây là loại mochi có nhân làm bằng đậu đỏ và có một quả dâu tây ở trên. Hơi ngọt một chút nhưng mà cũng rất ngon, có vị thơm dịu và rất là dễ chịu. Cái mùi rất là dễ chịu. Và đây đương nhiên là món ăn không thể bỏ qua đối với những tín đồ mê đồ ngọt mỗi khi đến Nhật Bản.
Và nếu mà đã nhắc đến đồ ngọt thì không thể không nhắc đến một món rất là đặc trưng ở Tokyo và ở Nhật nói chung. Và cái món này càng tuyệt vời hơn nữa khi nó có sự có mặt của khoai lang. Như các bạn thấy đây, bây giờ lại mình đang ở quán bán cái loại đồ ngọt này và trong đó có liên quan đến khoai lang. Bây giờ chúng ta sẽ vào xem đây là cái món gì nhá. Như bạn thấy thì đây là một loại kem mà được làm từ một loại khoai lang tím. Khoai lang này người ta xay ra như một loại mì, sợi rất là nhỏ. Bây giờ sẽ chén thử xem như là chỉ mới nhìn vào tôi cũng đã thấy là rất là bắt mắt và làm cái gì đó khá là đặc biệt. Giống như một loại mì làm bằng khoai lang và bên dưới là kem. Bây giờ sẽ thử xem là mùi vị nó ra sao. Wow. Tuyệt vời. Đây là một trong những cái món đồ ngọt mà ngon nhất mà mình đã thử ở Tokyo. Có mùi đặc trưng của khoai lang, đương nhiên đây là khoai lang rồi nên là có mùi đặc trưng của khoai lang quyện với cái mùi thơm của kem. Nói chung là không thể chê được, tuyệt vời, ăn rất là ngon. Một sự kết hợp hoàn hảo giữa kem và khoai lang, một món mà mình cực kỳ khoái. Chắc phải ăn hết một lúc 3-4 cái hộp nhỏ nhỏ thì mất. Tuy nhiên một cái này cũng không rẻ chút nào các bạn ạ. Giá là 1.300 yên, nghĩa là khoảng tầm 10 đô, khoảng tầm 230.000, 250.000 Việt Nam mình. Nhưng mà cái gì ngon cũng có giá của nó. Và đây thực sự là đáng đồng tiền bát gạo. Đây thực sự là một món ăn ngon nhất, món đồ ngọt ngon nhất ở Tokyo theo ý kiến chủ quan của mình. Nhật Bản là nước của matcha. Và hương vị matcha, hương vị trà xanh không phải hương vị quá là xa lạ kể cả với người Việt chúng ta. Kem matcha là một trong những cái món ăn nổi tiếng nhất. Tuy nhiên ở Nhật Bản còn một món nữa liên quan đến matcha mà có lẽ chỉ có ở Nhật Bản, đó là món bia matcha. Và bây giờ mình không thể bỏ lỡ cơ hội để thưởng thức món này cho các bạn xem là hương vị bia matcha nó như thế nào. Đương nhiên là có cả vị bia lẫn vị matcha, đúng như tên gọi của nó. Uống cũng rất là ngon và cái hương vị matcha và hương bia nó quyện lên một cái sự kết hợp khá là thú vị. Vẫn giữ nguyên, không mất đi cái vị của bia và cộng vào đó là cái vị matcha đắng đắng, thơm thơm. Rất là hay. Và đương nhiên là trong cái thời tiết rất là nóng hiện nay ở Tokyo là một cái thứ uống giải khát rất là tuyệt vời. Cộng thêm một cái hương vị Nhật Bản matcha nữa. Và Nhật Bản là thiên đường của những tín đồ yêu mến các món liên quan đến matcha. Ví dụ như mình chẳng hạn, rất thích các món ăn về matcha, cái vị của nó rất là thơm, rất là đặc biệt. Và món kem matcha là một cái món các bạn không thể bỏ qua khi tới Nhật Bản. Nhìn thấy hấp dẫn luôn, rất là ngon.